Quyền Linh chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Có Thực Tài. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MTV thực hiện, được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Ta chào đón ban giám khảo khán giả trước một tràng pháo tay thật lớn ha. Và 5 giám khảo chuyên môn, một tràng pháo tay lớn hơn nữa. Chào đón anh Lê Hoàng, chào đón các Phượng, diễn viên Cát Tường, danh hài Minh Nhí, ca sĩ Phương Thanh. Hôm nay mình có vẻ trẻ trung cười tươi quá nhỉ? Hả? Anh chờ đợi gì ở những tiết mục hôm nay? Chờ để cười. Để cười. Anh Lê Hoàng cũng cười nhưng cười có nữa. Tuần trước á, anh Lê Hoàng có một cái chữ mà ai cũng thích hết á. Vui. Tuần này hy vọng là cái anh Lê Hoàng có sẽ mà. nói Tuần này có không? Hên xui. Nhiều, tuần này nhiều, hy vọng. Bây giờ giữa Cát Tường, Cát Phượng và Phương Thanh thì anh thấy anh ngồi gần ai thì thấy nó dễ dàng hơn? Cát Lê Hoàng. Phượng. Hả? Ngồi gần Cát Phượng. Lý do tại sao? An toàn, an toàn. An toàn đúng không? Bởi vì các Phượng Phương Thanh là chém anh nhiều quá đúng không? Còn các Phượng chưa, nhưng mà coi chừng nha, coi vậy chứ không phải vậy đâu. Còn bây giờ thì tiết mục đầu tiên sẽ là tiết mục nào đây? Xin mời tất cả chúng ta hướng về màn hình. Bạn có thực tài. Xin chào đội chúng ta. Tên là gì? Thành à? Thành hả? Dạ. Bạn làm nghề gì? Em còn đi học không? Học lớp mấy? Dạ. Lớp 14 rồi. Lớp 14. Thấy tướng to mà sao rung, thấy hình như hơi căng thẳng á đúng không? Bạn biểu diễn trên sân khấu nhiều chưa? Dạ chưa. Đừng có rung nữa nha. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Vì tôi yêu Sài Gòn như thế, vì tôi yêu những con đường, và như tôi yêu em. Nắng khẽ buông trên từng hàng cây, mùi cà phê dậy trong gió, ao ao ao. Tiếng giao nghe ôi càng ngày càng to. Bao đây Sài Gòn tình giờ say. Bước ngông nghênh xuống đường dạo phố, quận 1, 2, 3, 4, 5 rồi quận 8. Biết đi đâu khi Sài Gòn to thế, trở lại lộ Đông Tây cho tôi gặp em. Nắng thôi lung linh vì đôi môi ai đang cười như thế. Gió đùa mái tóc em vô tình, chưa Sài Gòn như đứng yên. One, two, three, four. Vì tôi yêu Sài Gòn như thế, vì tôi yêu những con đường, kêu bao người dừng vào trong yêu thương. Vì tôi yêu Sài Gòn hơn thế, vì tôi yêu những con người tất bật sáng hôm trong lóc cuộc đời. Yêu ly cà phê buổi sáng, ra ba quán cóc bên đường. Sài Gòn rất xinh của tôi đã ấy, yêu luôn cả khi nắng cháy, và yêu như lúc mưa giăng, và như tôi yêu em. Sài Gòn anh yêu em. Tôi rất là lo lắng khi mà cái cột đỏ nó lên rất là cao các bạn, rất là cao. Mà may lúc đó thì cái tiết tấu các bạn tăng dần lên thì tôi thấy cột đỏ nó sụt lại và cột xanh nó lên. Lúc đó tôi mới mừng, tôi thở phào nhẹ nhõm. Và khán giả đã chấp nhận 62%. Chúc mừng các bạn. Còn bây giờ sẽ là phần nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Xin mời anh Minh Nhí á. Tôi thì tôi thấy tiết mục mở màn của các bạn á rất là dễ thương. Nhưng mà tôi vẫn phải, giống như là rất là nhiều band tham gia cái chương trình này á, là sao cứ ngộ lắm, hát không nghe rõ lời. Tôi không thích cái đó thôi. Còn cái phong cách của các bạn tôi rất thích. Không biết tôi có bị bảo thủ không, nhưng mà ca sĩ hát là phải nghe. Hát mà không nghe là giống như là
Cái gì diễn kịch mà nói không ra hơi. Diễn kịch mà không nói được á. Cái bài này ai sáng tác vậy mấy con? Dạ em ạ. Thải à. Ồ, Wow. nói vậy. Đây là một trong những cái nhóm mà các bạn sinh viên đã sáng tác, theo tôi được biết là cũng rất khá nhiều đúng không bạn? Dạ. Khoảng mười mấy 20 bài vậy đúng không? Nói chung là hai giọng bạn nam là tốt đó, chứ không phải là không tốt Tôi đâu. thích cái Giọng bạn tốt lắm. bè hơn. Bạn bè hát hơn. Bè thì cao mà bạn giọng chính lại trầm mà thổ mà rất là dày. Một chất giọng mà nghe một cái người ta bị ngạc nhiên đó. Nó là có chất giọng, chỉ có điều là tụi em còn hơi nhát cho nên nó ra sân khấu nó bị giảm bớt lại. Nó bị coi cái cảm xúc á là cố gắng theo dõi từ đầu đến cuối, lắng nghe các bạn hát từng câu từng chữ. Nhưng mà đối với tôi thì tôi cảm giác cái tiết mục này nó mém hay. Mém hay là sao? Tức là sao? Giống như là gần hay ai đúng khi không? hỏi em nhận xét là Tường thấy là bản thân Tường là đẹp hay là xấu thì em Mém là đẹp. em mém đẹp. Mém đẹp. Cái là nó nếu nói xấu nó cũng không đúng mà Rất nếu là nó lạ. đẹp nó không đúng Sao luôn. Lê Hoàng có mém đẹp Mém không? đẹp, này là mém Lê hay. Hoàng. Nghĩ là giá bốn bạn ở trên là 4 khúc thì mỗi khúc nó hay hơn là nó hay hơn là cộng lại. Tức là cộng lại nó hơi lộng cộng đúng không? Đó là những nhận xét từ ban giám khảo. Tôi nghĩ rằng qua cái phần nhận xét đó chúng ta sẽ rút ra rất là nhiều kinh nghiệm. Bây giờ sẽ là số điểm dành cho 4 bạn. Tôi yêu Sài Gòn như thế vì tôi yêu những con đường kêu bao người dừng vào trong yêu thương, vì tôi yêu Sài Gòn hơn thế, vì tôi yêu những con người. Cát Tường 8 điểm, Minh Nhí 8,5, Phương Thanh 8,5, Cát Phượng 8,5, Lê Hoàng một con số rất quen thuộc 7 điểm. Và tổng số điểm của các bạn là 40,5. Chúc mừng các bạn. Rung là dấu hiệu thường xuyên của người nghệ sĩ khi bước lên sân khấu. Không còn rung, không còn cảm giác nữa, không còn rung, không còn cảm xúc biểu diễn nữa. Phải rung chút xíu rồi mới hết rung. Để xem đội tiếp theo có rung không nhé. Xin mời quý vị hướng về màn hình. Đây là Đặng Tích Ngọc, có 5 tuổi, em đang học trường lớp lá. Bạn có thật sai. Bạn có thật sai. देखी है सारी दुनिया, जापान से लेके रशिया, ऑस्ट्रेलिया से लेके अमेरिका। देखा है प्यार का सपना, दिल चाहे कोई अपना, मिल जाए घर एक साथिया, एक देसिया। मेरे निंदिया, एक दिल चाहिए रस मेरी निंदिया। ओ मेरे निंदिया, एक प्यारा सोनिया, एक दिल चाहिए रस मेरी निंदिया। तन गोरा हो या काला, पर हो सच्चा दिल वाला, चांदी नहीं सोना नहीं कोई हीरा। दिल जिसका हिंदुस्तानी, नहीं कोई इंग्लिस्तानी, रात और दिन मुझे प्यार कोई करने वाला। मेरे निंदिया, एक प्यारा सोनिया, एक दिल चाहिए रस मेरी निंदिया। Đang múa cái tự nhiên cái ren lên phải không con? Ren rồi. Có ngơ ngác không biết làm gì nữa. Nửa đời ngơ ngác. Chú Quyền Linh chào con. Chú Con học múa lâu chưa? lâu Lâu rồi hả?
lâu là lúc mấy tuổi? 5 tuổi. Mà bây giờ con nhiêu tuổi? Có 5 tuổi. Hồi nãy bước lên sân khấu ngồi sợ không? Dạ không. Không sợ ai hết hả? Từ lúc len mới sợ phải không con? Ren là sợ đúng không? Ở đây con sợ ai nhất? Con không sợ ai. Không có sợ ai chân á. Ở bên kia con nhìn coi đông vậy con có sợ ai không? Dạ không. Ban giám khảo khán giả rất là thích con ha. Nhấn nút xanh rất là nhiều. Bây giờ thì con nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Con muốn ai nói trước? Chỉ đi. Hả? Phượng. Áo cô tím. Cô tím. Kết cô rồi Chết phải không? Phượng. Con mua rất là dễ thương, À. hồn nhiên, nhưng mà có điều là con hơi bị lạc nhịp. Chứ mình thấy á, cái lúc mà con mới xuất hiện á thì rất là Ấn dễ tượng. thương, ấn tượng. Nhưng mà càng về sau thì những cái động tác đó nó bị đơn thuần quá. Và mỗi một cái động tác con làm một cái câu nhạc nó dài quá, mà chỉ có những vậy thôi thì nó sẽ bị nhàm. Ở đây ghi nhận được cái là con rất là dễ thương. Vậy là hay rồi, thấy vậy là hay lắm rồi. Với cháu 5 tuổi làm vậy là quá tốt. Vậy quá hay rồi. Thôi khỏi góp ý đi. Cho điểm luôn đi. Hả con ha? Con muốn mấy điểm con nói luôn đi. 2. Hả? Trời ơi, bây giờ coi ban giám khảo cho con có hơn 2 không nha. Cô Cát Tường 8 điểm. Chú Minh Nhí 8,5. Cô Phương Thanh 8,5. Cô Cát Phượng 8. Bác Lê Hoàng 7,5. Được chưa? Được rồi. Cảm ơn con rất nhiều. Cảm ơn mấy cô chú đi. Cảm ơn cô chú. Coi như giờ em bé vô trong uống sữa rồi chút ra coi có vô địch tuần hay không á. Biết đâu được. Nhiều khi á là hôm nay nhiều đội không có hơn 40 thì sao? Chúng ta còn nhiều tiết mục mà. Xin mời quý vị chúng ta sẽ theo dõi tiết mục tiếp theo. Ngang nữa. Vậy là anh này mét 2 hả cưng? Đến từ Nam Định, có thể hát, cũng có thể chơi một chút xíu guitar hay là harmonica. Bảo có thật sai. Xin chào bạn. Bạn đang làm nghề gì? Hiện tại em bán hàng rong. Bán hàng rong. Dạ. Bán ở khu vực nào? Dạ em dạo thì dạo ở công viên, dạo ở trên mạng cũng có nữa. Nói chung là dạo ở những nơi nào có thể dạo. Bán gì hả cưng? Dạ em bán sáo dạo ạ. Sao sao? Bán Dạ. sáo hả? Dạ. Đừng nói cái cây bạn cầm là cây sáo nha. Sao đó? Cái sao Cây này, mà. cây này Cây sáo gì như cây cục đình vậy anh Hoàng? trước thì em cũng có học võ được mười mấy năm ấy. Cái này cái Thì hồi dạo này thì chân nó hơi yếu, cho nên là em cầm theo để chống cho nó đỡ đau chân. À, cây này cây trống hả? Đừng nói cây sáo giật mình luôn rồi nha. Hôm nay thì bạn sẽ cũng có 2 phút mà không biết biểu diễn cái gì tôi cũng chưa biết luôn. Thấy trên kia thổi sáo mà thấy cầm cái cây, không lẽ múa giỏ. Vừa múa giỏi vừa thổi Vâng, sáo. hôm nay em đến đây thì em cũng huýt sáo ạ. Nói chung thì cũng là sáo ạ, nhưng mà nói chung là nó cũng phát âm thanh ạ. Dạ. Bạn sẵn sàng chưa? Dạ, sẵn sàng. Thoải mái chưa? Dạ rồi, dạ. 2 phút dành cho bạn. Bắt đầu. Bảo có thật sai.
Tôi không bất ngờ đến cây sáo lắm nha. Cái sáo này là em Cái này dùng đánh chế võ hả? Hay là... Đây. Sáo này em tự chế ạ. Tự chế hả? Ủa bạn là học nghề làm sáo lúc nào? Em bắt đầu làm sáo cách đây 1 năm. 1 năm hả? Dạ, 1 năm. Ủa chứ rồi trước đó bạn vào Sài Gòn mà làm nghề gì? Hồi trước thì em là sinh viên của trường đại học công nghiệp ạ. Sinh viên đại học. Dạ. Thì giờ sao đi bán hàng rong? Em đam mê thổi sáo từ hồi bé và em rất là mong muốn là được sống với lại cái niềm đam mê của mình. À vậy à. Phải nói rất là lạ, cây sáo này tôi thấy nó cũng cao hơn anh Minh. Đừng có tiết lộ rồi. Mượn cái Linh. Mượn rồi. Nó cao hơn anh nữa. Cao hơn thiệt. Vậy là anh này 1m2 hả cưng? Dạch mặt tôi quá à. Nói 1m50 đúng cái mét của mình nữa, trời ơi. Nhục quá đi. Khi mà em thổi sáo em có một cái phong cách rất là hay, nó nghệ sĩ. Cái ánh mắt của em với cái sự feeling của em theo tiếng sáo rất là hay, và cuối cùng là em đã được cái phần xanh rất là nhiều. Hồi nãy khi mà mới vào đó em thổi sai một nốt, chị nhìn qua bên 50 khán giả thì chị thấy không được, rất là sợ. không, chị rất là sợ cho em, bởi vì chị biết là khi mà vào nốt đầu tiên em thổi là rất là hay rồi, và chỉ sơ suất chút xíu, nhưng mà vì cây sáo của em quá to, quá dài và quá khó thổi, cho nên em đã em đã chinh phục mọi người lại. Rồi đó là chị chúc mừng em. Và bây giờ chúng ta sẽ xem số điểm từ ban giám khảo. Số điểm cũng khá cao các bạn. Tổng số điểm của bạn là 43,5. Chúc mừng. Gửi lại bạn cây sáo. Nhiều người nói rằng là khi biểu diễn cần phải sôi động lên, cần phải vui vẻ hài hước thì mới cuốn hút khán giả. Nhưng tôi thấy rằng những tiết mục thế này nhẹ nhàng, đi sâu vào lòng người, tuy rằng cũng chưa có xuất sắc lắm nhưng mà nó cũng thu hút khán giả rất là cao. Còn bây giờ chúng ta sẽ xem tiết mục tiếp theo có thành công hay không. Xin mời. Con tên Bùi Văn Toàn, con học lớp 8. Con tên Bùi Thị Vẹn, học lớp 6. Bạn có thích đây. Chú Linh chào hai con. Chà. Để cá Chà, phức tạp quá. Hai anh em ruột học múa chung luôn, học nhảy chung luôn. Anh con học lớp mấy? Dạ, anh con học lớp 7. Con là học lớp 6. tại sao anh em đến với nhảy stand boss? Dạ, con đam mê. Ngộ hay cái mỗi lần phụ nữ với nam giới là nữ là cầm micro, chứng tỏ là nữ nói hay hơn nam. Chưa Để ý không? Rõ ràng. Hai con sẵn sàng chưa? Bình tĩnh lại trở lại chưa? 2 phút dành cho hai con. Bắt đầu. Bạn có thích đây.
Mới vừa mở đầu chú run quá. Trời, chú lo dễ sợ luôn, mà khi mà còn lắc cái mông cái là tất cả ánh mắt dõi theo liền. Cầu xanh 92%. Đó là sự thành công của hai con ha. Rất chúc mừng các con. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cặp đôi ngày hôm nay á, đầu tiên là về phong thái thì cả hai bạn đều múa rất là nhiệt tình, tự nhiên. Nhưng mà nói thực là bạn nữ hay hơn bạn nam. Bởi vì bạn nữ khi mà múa còn biểu lộ thêm cái thái độ của mình vui vẻ, thần sắc thần sắc. Bạn nam thì hơi bị căng thẳng. Và chưa kể những cái động tác của bạn nữ á, là nó có cái sự gọi là nó có sự gắt hơn, uyển chuyển hơn. Từ cái chỗ này ra chỗ kia bạn rất là lắt léo. Bạn nam thì hơi cứng một chút. Nhưng mà kể ra thì con trai á, về nguyên tắc trong một cái cặp đôi thì có thể con trai làm nền, nên là cũng phải có sự đứng đắn nghiêm túc. Thành ra như thế cũng được. Nói chung là hai bạn gây cho người ta một cái cảm giác là vui vẻ, trẻ trung, và nó không bị tình trạng là nhảy mà nó trẻ con, mà nó vẫn có thấp thoáng nét chuyên nghiệp. Thực sự ra thì với hai người cùng một trình diễn trên một sân khấu thì có người động và có người sẽ tĩnh. Cô thích cái nét tĩnh của con. Tại vì chưa chắc có một tiết mục nào đã hoàn hảo nếu như mình không có một sự chuẩn bị. Tức là con luôn dự phòng để có một cái gì đó bất trắc là con sẽ bao được hết. Cô nhìn được cái đó của con. Và cô sẽ không có nói nhiều, bởi vì điểm của cô sẽ quyết định hết là cô có thích con hay không. Cô thấy con rất là bé gái á, cái động tác múa quan trọng là khi mình ra động tác là phải chắc. Mà khi những cái uyển chuyển thì thân hình con cũng rất là uyển chuyển, rất là đẹp. Cái động tác nào ra động tác đó, cái thần thái con múa rất đẹp. Nói tóm lại con múa ngang ngửa cô. Và bây giờ sẽ là số điểm của ban giám khảo dành cho hai con. Phương Thanh 10 điểm, Minh Nhí 9,5, Cát Tường 9, Cát Phượng 10 và Lê Hoàng 8. Một số điểm rất là cao các con à. Tổng số điểm các con là 46,5. Chúc mừng. Còn bây giờ chúng ta sẽ xem tiết mục tiếp theo có thành công hay không. Xin mời. Đọc được suy nghĩ của người khác và làm một cái chuyện gì đó nói về ngoại cảm. Những trò mà tất cả các bạn sẽ đang chưa từng thôi. Bạn có thật tay. Xin chào anh. Chào em. Tôi thấy rằng trên video clip giới thiệu là anh 12 năm với ảo thuật rồi đúng không ạ? Yeah. Trong 12 năm đó thì có lần nào chúng ta biểu diễn nó trục trặc mà khán giả... Trời, hỏi ác vậy. Ác quá. Ban giám khảo này người ta đang phỏng vấn, nhiệm vụ tôi là phỏng vấn mà cứ chém tôi hoài. Sao câu hỏi là 12 năm ấy có mấy lần được huân chương? Đúng không? Người ta phải hỏi những cái thất bại trước. Chắc chắn là trong con đường nghệ thuật có nhiều lần thất bại. Có bao giờ anh bị thất bại chưa? Chưa. Có được bao nhiêu thành tích rồi? Cũng có được 3 thành tích của cấp câu lạc bộ thôi. Anh đang sinh hoạt câu lạc bộ nào? ATG của Cung văn hóa lao động thành phố Hồ Chí Minh. Vậy à. Hôm nay thì mình biểu diễn trong khuôn khổ chưa có 2 phút thôi. Anh có lo lắm không? Cũng bình thường thôi. Anh sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. 2 phút dành cho anh. Bắt đầu. Bạn có thật tay.
thấy ba giám khảo đó anh, gọi là cũng ngơ ngác hết. Tôi thấy coi nè, tôi đứng phía sau, thường thì coi ảo thuật á, đứng phía sau để coi có lòi ra cái gì không. Mà nãy không phát hiện ra gì hết. Anh giấu kín thiệt. Hấp dẫn, hấp dẫn. Rất là hấp dẫn, tôi thấy vậy. Và khán giả giám khảo thật sự là số 94% rất là cao anh ạ. Chúc mừng anh điều đó. Còn bây giờ sẽ là số điểm dành cho anh. Phương Thanh 10 điểm, Minh Dí 9,5, Cát Tường 9,5, Cát Phượng 10 điểm và Lê Hoàng là 9 điểm. Cái điều quan trọng hôm nay là anh đã chinh phục Lê Hoàng, số điểm khá cao đó anh. Tổng số điểm dành cho anh là 48 điểm. Chúc mừng. Một hết sức là hấp dẫn, căng thẳng chờ đợi và cuối cùng thì hiệu quả đã có. Lần này hình như đầu tiên là tiết mục ảo thuật này số điểm rất là cao, 48 điểm. Để xem đội tiếp theo có nhận số điểm cao như số điểm này không nhé. Xin mời quý vị. Tên là Vũ Nam Nguyên, năm nay con học lớp 6. Con 12 tuổi, con học trường Tân Bình. Và con đam mê là hát và làm diễn viên. Bạn có thích sai. Chào cậu bé, rất là dễ thương. Con chạy ra con mới nói gì vậy con? Dạ YOLO. YOLO là gì? You only live once. Rồi thôi. Rồi xong hai đừng hỏi nữa nha. Mỗi lần tiếng Anh là Quyền Linh đứng lên. Rồi bây giờ con thoải mái chưa? Dạ rồi. Rồi sẵn sàng chưa? Dạ rồi. 2 phút dành cho con. Chuẩn bị. Bắt đầu. Bạn có thích sai. YOLO. YOLO. You only live once. The battle cry of a generation. It's life like a present gift. So don't get too crazy, cause I wanna risk. You know that we are still young, so hold out the sun. Don't trust anyone, cause you only live once. You only live once, that's the motto. Don't take no chill pill, ease all your bottle. Then you go to now club and the bad for your wrist. Your friends will be sorry, but they can't hear. And then they hide away from drugs, cause they're not illegal. And then they're checking that they don't like pop like a Beatle. Never listen on the bank and I know the bell. And never travel by car or bus, boated by rail. Never travel by plane and double travel right off. Be the time with penny with the titanium war. I wear the titanium suits, gonna pawn it all on ya. And never gonna happen, never written up around. And ain't never gonna stand, cause the rebel says you only live once, don't take it all to waste. You know that we are still young, hold us on the side. Young mental and strong, and you only live once. And there's another piece of mad advice: stay away from kids, get the hairy very mad. Like so such thing is too much for your rail. Because you never tell what the JoJo round. Even 1994, off the way to the sockets. Oh, we win the pack in the fuck with triple lock, and now we'll hide the race. Making down with it from poison forever. Even mail me in the spot, be destroyed. And then they're gonna win, then they're choking when they sleep. You bout to up, then there's killing machine. I'm a grand your tough, take it safe for your house. Go check it, go pack it, go and save for yourself. YOLO, be careful, love. Chúc mừng con biểu diễn rất là tự tin. Chú Minh Dí ngưỡng mộ con lắm rồi đó. Phong thái rất là dễ thương, tự tin. 66%. Bạn nói lớp 6 thì tôi mới ấy, chứ tưởng mới bước ra, tưởng đâu lớp 3. Có chút béo à, mà làm cũng dữ dội lắm nha. Con lớp 3, chú Minh Dí lớp 5 đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ bà giám khảo. Cái bài hát tiếng Anh này á, đầu tiên thì nó rất là hay, nhưng mà sau đó thì nó bị một tình trạng là phải ít nhất là phải đến một nửa sau nó bị đều đều. Có lẽ con ham cái tiếng Anh quá, mà con phải hiểu rằng là cái tiếng Anh mà đôi khi người ta không có sáng tác cho trẻ con cái bài này, hoặc là người ta có sáng tác thì cái trẻ con nước ngoài với trẻ con Việt Nam nó cũng khác nhau.
Con có một bài hát Việt nào không? Dạ có. Mà con cứ hát một bài hát Việt mà con thích nhất đi. Tuổi thơ con phải thường trách cha vì không cho con được những thứ giống người ta. Tại mấy ăn tô quần áo mọi thứ đều thu xa bởi một chiếc xích lô cho chẳng có gì cả. Đến một ngày không còn cha, con mới nhận ra bao năm qua cha vì con hy sinh đau buồn cách mấy nhân cha vẫn lặng thinh đơn giản cho con gánh mọi thứ một mình con đã sai và không thể làm lại vì dáng cha đã quá xa mãi mãi. Dù nước mắt con lăn dài con biết vẫn chẳng thể quay về những ngày tháng khi cha còn tồn tại thèm khát ở tiếng cha như những ngày xưa, nhưng biết phải làm sao khi cha không còn nữa. Cứ thế hàng đêm con lại nhớ về cha một mình ôm trọn những ký ức nhạt nhòa. Đó, hát tiếng Việt hay hơn á. Cái này mà mình học với nhau phải 1 tháng mới thuộc bài này á. Những lời chú Lê Hoàng nói nãy giờ và sau khi con thể hiện thì chú khẳng định là những lời chú Lê Hoàng nói cũng hợp với ý của chú. Em không đồng ý. Em có con nhỏ em không đồng ý. Con nít là bây giờ nhạc Việt Nam không có nhiều bài cho con nít để thể hiện phong cách của mà bé nó chọn. Không có bài rap nữa cơ. Thì tóm lại là nó hát hay, mình phải thấy nó hát hay. Nói chung là gì con mà ban giám khảo cãi nhau nãy giờ. Phong cách nó quá là tốt. Chứ là tự nhiên bây giờ đâu có ai nói là phong cách hay là cái ấy là không tốt đâu. Và tôi nghĩ rằng tất cả chúng ta sẽ nói bằng số điểm. Xin mời ban giám khảo. Anh Lê Hoàng 8,5, Cát Phượng 9, Cát Tường 9,5, anh Minh Nhĩ 10 và Phương Thanh 9,5. Chúc mừng con. Tổng số điểm của con hôm nay Vũ Nam Nguyên là 46,5. Chúc mừng con. Một chàng trai còn rất nhỏ để cảm nhận về âm nhạc, để xem mình theo hướng nào. Nhưng mà cậu ta đang theo một cái hướng là đam mê. Và đam mê đó chúng ta cần khuyến khích. Và làm sao để đam mê đó được tỏa sáng. Đó là nhiệm vụ của không chỉ của cậu bé mà nhiệm vụ của người lớn và tất cả chúng ta. Còn bây giờ chúng ta sẽ tục với tiết mục tiếp theo. Xin mời quý vị. Chúng tôi được để làm thế nào để mà giới thiệu những cái hay, cái đẹp, cái phong phú của âm nhạc dân tộc mà xưa nay các giáo sư, tiến sĩ, nhiều người đã nói Việt Nam là một quốc gia tỷ phú về âm nhạc dân tộc. Có thật Xin chào cả nhà. Nhóm Phù Đổng. Hôm nay mình mặc trang phục rất là lạ. Tôi hỏi trang phục này là trang phục của đồng bào nào vậy ạ? Trước hết trả lời xin kính chào các quý vị và ban giám khảo. Gia đình chúng tôi sưu tầm các nhạc cụ dân tộc trên 54 dân tộc 25 năm nay. Hôm nay rất vui mừng để được trình diễn, để giới thiệu những cái áo, những cái âm thanh của dân tộc và phong cách biểu diễn của các cụ ta hồi xưa rất là mãnh liệt. Và chiếc áo này làm bằng vỏ cây mà chúng tôi sưu tầm được. Lần đầu tiên cũng để trình làng với chiếc áo cổ xưa này. Sưu tầm đâu ra cái bộ trang phục này? Cái này của dân tộc Gia Lai. Chắc là cây cơ nia đấy. Cây cơ nia. Cái này anh Lê Hoàng mặc rất là đẹp nè. Hôm nào anh mặc làm giám khảo đi. Đây là một trong những cái tiết mục mà tôi cũng đang chờ đợi. Và gia đình chúng ta cũng sẽ chỉ có 2 phút thôi. Sẵn sàng chưa? Dạ. Bạn có thật sai.
ta vừa đến với phần biểu diễn của nghệ sĩ Đức Dậu cùng với Thu Hiền và con trai là Trọng Cơ. Phải nói là một tiết mục rất là hấp dẫn. Tôi thấy rằng cái cột đỏ nó lên chút xíu tự nhiên tôi rất lo. Bởi vì hiện nay khán giả cũng không biết là thích cái hướng nào. Ngày nay cái văn hóa mà dân tộc hầu như là bị quên đi rất là nhiều, và đa số ngoài các chương trình dàn dựng tiết mục mà nhảy múa hiện đại thì rất là nhiều, cho nên là những tiết mục cổ truyền như vậy, dân tộc như vậy hầu như chỉ trong những cuộc giao lưu văn hóa mới có thôi. Cho nên là cái chuyện mà các bạn trẻ bây giờ không có tiếp xúc nhiều với văn hóa cổ xưa thì không thích cũng là điều đương nhiên. Nhưng mà bây giờ chương trình cũng đã đưa những tiết mục này vào, và sắp tới sẽ có nhiều chương trình khác đưa vào nữa, thì bắt đầu người ta mới hướng về văn hóa cổ. Tôi thấy là gia đình như vậy chắc là ở nhà vui lắm, buồn là đúng không? Tại vì không phải đơn thuần là biểu diễn không, mà đây cũng là niềm vui nữa, đúng không? Cái ấn tượng của em á là anh á thì là tất nhiên là quá điêu luyện rồi, nhưng cái quan trọng là bé trai á là cái thần sắc rất là nghệ sĩ, đúng không? Đúng Biểu rồi. diễn là làm sao mà anh chị có thể truyền được cho con của mình. Thường á cha mẹ làm nghề chưa chắc con đã yêu, nhất là cái gì mà nó cổ truyền dân tộc là giới trẻ bây giờ lại không thích. Đó là một cái gọi là tiếp bước để đừng cho nó bị mai một cái nghề, là nó rất là quan trọng. Trước khi tôi cho điểm, tôi xin phát biểu như thế này. Tôi sẽ cho cái số điểm nó là bao nhiêu nữa thì tôi cũng sẽ nói thật là tôi không hề có ý định là vì nó là dân ca, vì nó là dân tộc mà tôi thêm, mà tôi cho điểm này là vì thực sự cái bài nó hay. Bởi vì nếu mà cứ dân ca dân tộc thì chúng ta có một chút yêu ái á thì hơi nguy hiểm, đôi khi nó sẽ không có công bằng nữa. Có lẽ bây giờ chúng ta cũng phải có số điểm dành cho gia đình. Phương Thanh, mời bạn. 9,5. Cát Tường 9,5. Minh Nhí 9,5. Cát Phượng 10. Lê Hoàng 10. Cảm ơn ban giám khảo, khán giả cũng như là ban giám khảo chuyên môn. Tôi rất là lo nhưng bây giờ thì tôi hết lo rồi. Số điểm rất cao. Số điểm dành cho gia đình anh Đức Dậu là 48,5. Chúc mừng anh. Chúng ta vẫn còn một tiết mục cuối cùng để xem tiết mục cuối cùng ra sao quý vị nhé. Chúng tôi có những cái màn tiết mục như là nhảy đàn flash, múa trống và đương đại contemporary. Bạn có thật sai. Chào đón các chàng trai chúng ta rất là trẻ trung ha. Tôi nghĩ là tiết mục này là sôi động đây. Nãy nghe giới thiệu trên clip thì các bạn rất là nhiều tài đúng không? Hôm nay các bạn sẽ thể hiện bộ môn nào? Xin chào tất cả quý vị khán giả cùng với lại các ban giám khảo ở đây. Bài diễn của chúng em là một bài diễn hip hop dance, nhưng mà chúng ta sẽ pha lại chống nước. Chúng ta sẽ nhảy trên nền nhạc chống nước. Chống nước là sao bạn? Chống đổ nước lên, đánh lên để văng nước, là đánh chống văng nước, gọi là chống nước thôi. Rất là đơn giản dễ hiểu. Và để cho mọi người đây chúng ta sẽ càng hiểu rõ hơn chống nước và thể loại nhảy chúng ta sẽ kết hợp như thế nào thì chúng ta sẽ thử làm nhạc trên một bài hát rất nổi tiếng, bài We Will Rock You nha. Rất là đơn giản, mọi người chỉ cần dậm chân và vỗ tay một cái. Chúng ta sẽ thử nha. 2, 3. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử kết hợp với chống nước, nhưng mà gõ trên nền nhạc này chống ra chứ như thế cái này nào? là chưa thi đúng không? Dạ chưa. Chúng ta sẽ thử 2, 3. Bạn có thật sai.
thấy rằng cái cột xanh nó nhảy lên cao rồi tôi hồi hộp quá. Cái cột đỏ nó cũng đua theo nữa. Lo. Nhưng mà cuối cùng thì các bạn đã vượt qua. Có 76% khán giả thích. Tôi thấy rằng cái không khí nó rất là sôi động đúng không ạ? Không biết ban giám khảo chuyên môn thế nào? Xin mời ban giám khảo chuyên môn. Tôi thích nhất là gì? Những động tác của toàn bộ các bạn rất đều. Cái dỗ liên tục mà đủ thứ á, chứ không phải là chỉ dỗ đơn giản vậy, đúng không? Tôi rất là để ý cái sự đều, ngộ nghĩnh vậy đó. Lạ chắc chắn là có lạ rồi đó, nhưng mà em đang suy nghĩ nó là một cái sợi chỉ mong manh giữa hay hay là không hay. Ủa? Lạ chắc chắn là lạ rồi đó. Nó muốn đánh không có đều. Hai bạn nữ đánh hai bên, đánh bạn bên kia bạn quên tuồng, bạn quên hoài à. Phía trước á, có những cái đoạn mà không hiểu sao là do cái ý đồ gì dàn dựng của cái bạn trưởng nhóm hay sao, nhưng mà sao nhảy mà em thấy nó căng quá, cái mặt nó căng thẳng quá, em sợ. Tôi chỉ băn khoăn là hay nhiều hay ít thôi. Thà nói với Lê Hoàng vậy, còn nãy chị Cát Tường nó giữa hay và không hay tôi không hiểu. Em á thì em có ý kiến là mấy tuần trước em đây lần đầu tiên em ngồi ở đây. Và lần đầu tiên em thấy cái nhóm này nhảy rất là hay, làm tôi không thể tôi rời mắt được. Có một sự đồng bộ và sự dứt khoát ở đây là ok. Múa là cần cái sự đồng đội á, đúng không? Có một em mà quơ tay chậm cái tính tập thể của các bạn làm cho tôi rất thích. Ban giám khảo có thích hay không? Chúng ta hãy chờ xem số điểm. Không, nhưng mà trước khi chấm thì tôi xin nói thế này. Trong cái chương trình này đã có những tiết mục mà trong cái nghĩa là vừa cái đợt trước không đợt cao thì lần sau các bạn được quyền thi lại và đã được giải nhất. Nên nếu như chẳng may các bạn lần này mà các bạn không được nhất á, thì các bạn với một tiết mục kiểu này các bạn nên thi tiếp ngay ở những cái chương trình sau, bởi vì rằng là các bạn rất được cảm tình và các bạn rất có khả năng, đúng không? Bây giờ các em đi tiếp nữa không là do điểm Tinh Hoàng. Điểm khác. Cho Lê Hoàng trước đi, cho Lê Hoàng trước. Hoàng trước ngay, Hoàng sợ gì? Số điểm dành cho các bạn như sau. Lê Hoàng 9, Cát Phượng 9,5, Cát Tường 9, Minh Nhí 10 và Phương Thanh bao nhiêu kia rồi, chút đầu bên đây. và Phương Thanh. Chúc mừng các bạn. Thật sự mà nói thì hôm nay không chỉ ban giám khảo rồi, khán giả tôi thấy rằng rất là lôi cuốn với tiết mục các bạn. Và tổng số điểm các bạn là 47,5. Chúc mừng. Số điểm của đội nào sẽ là cao nhất? Đây là đội Tấm Cắm Band, đương kim vô địch tuần vừa rồi. Trên không gian mình mang mây đen, tìm nhau kéo về âm mặn theo mưa rông. Có thể nói là chúng ta vừa trải qua những giây phút hết sức là ấn tượng giữa các đội ngày hôm nay. Còn bây giờ sẽ là sự xuất hiện trở lại của các đội được ban giám khảo khán giả đưa vào và ban giám khảo chuyên môn chấm điểm. Tôi yêu Sài Gòn như thế vì tôi yêu những con đường. मिल जाएगा एक साथिया एक देसिया You're mid-tailing sky, and you only live once. Turn down for what? Chúng ta chờ xem số điểm của đội nào sẽ là cao nhất. Nếu như đội nào cao nhất sẽ tiếp tục thi đấu với đội vô địch, đương kim vô địch tuần vừa rồi để nhận giải thưởng 10 triệu đồng. Bây giờ sẽ là số điểm của các đội. Nhóm Sài Gòn Band 40,5, múa bụng 40,5, thổi sáo trúc 43,5, nhảy dance-sport 46,5, ảo thuật 48, hát đơn ca 46,5, hòa tấu nhạc cụ dân tộc 48,5 và nhảy hip hop là 47,5. Như vậy số điểm cao nhất thuộc về gia đình anh Đức Dậu. Chúc mừng anh. Hôm nay anh phải chiến đấu với một đội vô địch tuần vừa rồi. Nếu như chiến thắng thì gia đình anh sẽ nhận được số tiền thưởng là 10 triệu đồng. Chúng ta chờ xem đối thủ trong ngày hôm nay sẽ là ai. Xin mời.
Đời tôi cô đơn nên yêu ai cũng dở dang, yêu ai cũng lỡ hẳn dần mình lúc đốt cây. Candy Kids 43 điểm, đội Tấm Cám Band 46,5. Chúc mừng. Chúc mừng các bạn. Đây là đội Tấm Cám Band. Các bạn là đương kim vô địch tuần vừa rồi, và hôm nay chúng ta sẽ thi đấu với đội Gia Đình Anh Đức Dậu. Bạn có thịt tay. Tôi đưa tôi ra đầu làng, một mình ba đôi cả trời nắng to. Đây là gió cuốn liêu xiêu mây trôi về làng, đây là bóng nắng liêu xiêu theo tôi về làng. Làn tôi quanh co quanh co quanh co quanh co quanh co quanh co có giọng rừng thôi. Đêm nay sau cơn bão âm u, tìm nhau kéo về mang theo bao thiên miên man, tựa như tiếng hát vang bao đau thương miên man xuống bao đêm trưa. Trên không gian mình mang mây đen, tìm nhau kéo về ấm ấm mang theo mưa giông. Từng cơn bão từng như đang vây quanh lưng anh, nghĩa trang lạnh lùng. Lên quan sông ngồi gốc tôi đã cây đa rằng tôi ly ôi à cây đa. Ai đem tình tình tang tình rằng cho đôi mình cầm xem hồi cái đêm trăng rằm. Ôi ly ôi à cây đa, ôi ly ôi à cây đa, ôi ly ôi à cây đa. Ôi ly ôi à cây đa, ôi ly ôi à cây đa. Sợ quá. Tôi tưởng đang coi phim kinh dị chứ. Thực ra thì thế này, bây giờ thì cũng hiện đại rồi, mình cũng không đến nỗi rằng là cái gì cũng cứ phải là áo dài để com lê mình mới cho là nghiêm túc, đúng không? Giới trẻ thì làm sao cũng được, miễn là vui và miễn là gọi là bắt mắt hồi hộp là được rồi. Thì tôi không có bị ấn tượng, không bị già cả đến mức độ là cứ thấy cái gì nó méo mó hoặc là nó đen đen hoặc nó là cho là nhân nhó, như vậy thì nguy hiểm lắm. Thì tôi thấy nó cũng vui, nhưng mà phải nói thật thế này này, tôi có cảm giác là các bạn cái hình thức với lại cái nội dung á nó cũng không ăn lắm. Nghĩa là nếu như các bạn hát một bài về ma chẳng hạn thì nó cũng hợp. Đây mà cái bài đó dễ thương, nó chưa đủ, chưa đủ âm u. Cái là thế này là bị over. Đây là một tiết mục rất là mất nguyên tắc của 4 con ngũ phù thủy hay là 4 con ma chơi gì không biết. Mới đầu là các từ ở dưới đất chung lên đúng không? Về rồi thăm bà trước rồi nói là con từ lòng đất trở về, xong rồi con về tới gốc cây đa, đây con quay về gốc cây đa. Tự ban giám khảo thuyết minh vậy thôi chứ hiểu gì trời. Chúng ta còn chờ sự quyết định của nhóm Gia Đình Anh Đức Dậu. Bạn có thịt tay.
Anh Lê Hoàng nghĩ sao mà đâm chiêu thế nhỉ? Cái gì hóc xương cũng phải Lê Hoàng, là cái gì ghét cũng Lê Hoàng. Là anh phải. Khó thật hai cái này để cạnh nhau thì nó nhưng mà chính vì thế mới là cái chương trình này. Trước khi tôi nói thì là hồi nãy em thấy anh mà chở cái này ra là Minh Nhi rất là thích, liền vỗ tay. Là vì lý do gì sao biết không? Mình thấy có một sự khác, nhưng anh dở xuống anh đánh nó không có hay bằng để trên đó. Không hiểu. Thành ra là đây cũng là trong cái góp ý của em là nếu như mình sáng tạo, mình thử ở nhà hay là mình thử gì đó mà mình thấy không được thì thôi anh, thôi thà làm cái cũ cho chắc ăn. Tuy nhiên cảm nhận của Minh á, Minh cũng rất là thích cái nhóm kia của cái vô địch của tuần trước, rất là thú vị. Tuy nhiên nếu như cái tuần này ngày hôm nay thì Minh thích cái tiết mục của gia đình anh chị hơn. Anh chị có đánh 10 lần một bài hay là 10 lần 10 bài hay thế nào nữa em vẫn thích. Còn bây giờ sẽ là phần công bố kết quả đội nào sẽ là vô địch tuần này. Số điểm tùy thuộc vào ban giám khảo chuyên môn. Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho đội tấm cám Ben. Phương Thanh 9 điểm, Cát Tường 8,5, Minh Nhí 9, Cát Phượng 9 và Lê Hoàng 8. Hồi hộp chờ đợi và tất cả ba giám khảo quay điểm ra một lúc. Sẵn sàng chưa? Số điểm dành cho gia đình anh Đức Dậu. Cát Tường 9, Minh Nhí 9,5, Phương Thanh 9,5, Cát Phượng 10 và Lê Hoàng là 9. Kết quả tuần này thuộc về gia đình anh Đức Dậu. Gia đình anh sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Chúc mừng. Chúng tôi xin mời đội đương kim vô địch tuần vừa rồi. Bây giờ chúng ta nhường cúp vô địch lại cho gia đình anh Đức Dậu. Chúc mừng. Và xin mời ban giám khảo sẽ tặng kỷ niệm chương cho các đội còn lại. Xin mời. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với chương trình Bạn Có Thực Tài được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCP thực hiện ở đây kết thúc. Tạm biệt, hẹn gặp lại tuần sau. Xin chào quý vị. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất.